Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cách ủ phân bón giàu dinh dưỡng từ chuối, trứng sữa và cá. Với những cây được trồng trong chậu như thế này thì có không gian sống chật hẹp, và do mình trồng hữu cơ cho nên mình không sử dụng các loại phân bón hóa học, thì việc tưới bổ sung phân bón hữu cơ giàu dinh dưỡng định kỳ trong quá trình trồng là rất cần thiết để giúp cho cây phát triển tốt. Đây là khổ qua trắng này các bạn. Nhờ mình tưới phân hữu cơ giàu dinh dưỡng định kỳ cho nên trái rất to. Mình sẽ chia sẻ cách tận dụng bình nước uống 5 lít để ủ, cách cân đối các thành phần chuối, trứng sữa và cá để ủ vừa đủ cho bình 5 lít như thế này. Đầu tiên mình cần 3 trái chuối chín. Nếu như các bạn mua trái chuối to thì các bạn lấy 2 trái, còn chuối nhỏ như thế này thì các bạn lấy 3 trái. 2 quả trứng gà, 1 bịch sữa, loại sữa nào cũng được hết nha các bạn. Các bạn lấy sữa bột cũng được, sữa bột thì các bạn lấy 200g. Mình đem cân chuối, trứng và sữa xem được bao nhiêu nha các bạn. Tổng cộng là 600g. Như vậy mình sẽ lấy thêm 400g cá nữa là chẳng 1kg nguyên liệu. Với 1kg nguyên liệu thì mình sẽ ủ vừa đủ cho bình 5 lít này. Đầu tiên mình cắt chuối ra thành các khoanh mỏng. Mình cho vào bình. Tiếp theo mình cho 2 quả trứng vào. Phần vỏ trứng mình cũng cho vào ủ chung luôn nha các bạn. Mình cho sữa vào. Các bạn sử dụng sữa bột cũng được, sữa bột thì các bạn lấy 200g. Tiếp theo mình sẽ cần 1 lít mật rỉ đường. Mật rỉ đường này các bạn mua trên các trang thương mại điện tử có bán rất nhiều, người ta sẽ chuyển về tận nhà, giá cũng rẻ thôi các bạn. Mình cho nguyên 1 lít mật rỉ đường vào. Như vậy với 1kg nguyên liệu mình sẽ cần 1 lít mật rỉ đường. Tiếp theo mình sẽ cho thêm vào vỏ của một trái cam để tạo mùi. Mình cắt nhỏ vỏ cam để cho vào bình dễ hơn. Tiếp theo mình sẽ cho vào nửa trái khóm. Mình cắt bỏ phần đầu và phần đuôi của trái khóm. Mình cho vào nửa trái thôi các bạn. Mình cắt ra thành từng lát mỏng. Tiếp theo mình cho vào 1 lon bia. Bia hãng nào cũng được hết các bạn. Sau đó mình cho vào nửa gói bột ủ phân. Mình hay sử dụng loại này, thấy kết quả rất tốt. Các bạn cũng có thể sử dụng các sản phẩm ủ phân khác có công dụng tương đương. Mình cho vào nửa gói. Cuối cùng mình cho thêm cá vào. Các bạn mua đầu cá, ruột cá hoặc cá vụn như thế này sẽ có giá rất rẻ. Mình lấy 400g cá. Do lúc đầu lượng chuối, trứng sữa là 600g, mình lấy thêm 400g cá nữa là đúng 1kg nguyên liệu. Cuối cùng mình cho thêm nước vào. Tốt nhất là các bạn sử dụng nước uống. Còn các bạn sử dụng nước máy thì các bạn múc nước ra thau hay ra thùng. Sau đó các bạn để nơi thông thoáng vài ngày để cho khử trùng bay hơi hết. Sau đó các bạn mới sử dụng được. Các bạn không được sử dụng nước máy trực tiếp nha các bạn. Mình chừa một khoảng chứ mình không đổ nước đầy. Mực nước như thế này là được rồi các bạn. Mình nhắc lại là các bạn không được đổ nước đầy. Mình lấy một cây gỗ nhỏ hoặc một đoạn ống nước nhỏ như thế này, mình khuấy đều. Mình đem bình ủ phân rửa sạch. Do lúc mình cho cá vào thì có dính bên ngoài một ít.
Trong quá trình ủ sẽ phát sinh nhiều hơi làm bình căng. Mình có hai cách để khắc phục. Cách thứ nhất là các bạn dùng một cái bong bóng các bạn trùm lên. Các bạn nhớ mua loại bong bóng tròn, mình cuộn lại như thế này cho đến phần phình to của bong bóng. Mình trùm lên. Mình lấy dây thun mình buộc cho chặt lại. Như vậy hơi trong bình căng sẽ thổi cái bong bóng lớn lên. Cách này sẽ đảm bảo tuyệt đối kín hơi mà không làm căng bình. Còn cách thứ hai là mình sẽ khoét lỗ thoát hơi cho bình. Mình lấy mũi dao nhọn mình đè nhẹ và mình xoay như thế này. Chỉ xoay vài lần là bình sẽ thủng thôi các bạn. Lỗ nhỏ như thế này thôi, không cần lớn. Sau đó mình lấy bông gòn mình dán lên. Mình chừa cạnh trên và cạnh dưới để thoát hơi chứ không dán kín. Mình lấy một cái túi ni lông màu đen, mình đặt bình ủ phân vào và buộc lại. Mình làm như thế này để cho bình ủ phân được tối, giúp tạo môi trường cho vi sinh phát triển thuận lợi hơn. Các bạn lưu ý là không được đặt ở nơi có ánh nắng mặt trời chiếu trực tiếp vào nha các bạn. Thời gian ủ tối thiểu là 2 tuần. Sau 2 tuần thì các bạn có thể bón cho cây. 2 tuần là thời gian tối thiểu. Nếu như các bạn không gấp thì các bạn nên ủ 3 đến 4 tuần các bạn mới lấy bón cho cây sẽ tốt hơn. Do bình ủ phân 5 lít chưa đủ thời gian cho nên mình sẽ cho các bạn xem kết quả ủ phân trong thùng nha các bạn. Mình ủ trong thùng nhựa lớn như thế này thì rộng rãi, ủ được nhiều phân hơn. Đây là kết quả ủ phân từ chuối trứng cá trong thùng nè các bạn. Sau 2 tuần ủ thì lớp men vi sinh phát triển rất tốt, đầy lên bề mặt. Trên bề mặt có lớp men vi sinh như thế này và sản phẩm ủ không có mùi hôi là thành công rồi đó các bạn. Sau 2 tuần thì phần thịt cá đã phân hủy hết, chỉ còn lại bộ xương. Còn đây là phân đạm cá, chỉ có mỗi cá thôi các bạn. Mình đã chia sẻ cách ủ trong video cách ủ phân đạm cá bón cho cây. Các bạn nào chưa xem thì các bạn có thể tìm xem lại video đó trên kênh của mình. Thùng ủ phân này thì mình đã tưới gần hết rồi các bạn. Với cách ủ này thì mình ủ lần nào cũng thành công hết các bạn. Với những con cá nhỏ thì sau khoảng 1 tháng ủ thì phần xương cũng bị phân hủy luôn. Do bình ủ phân 5 lít chưa đủ thời gian ủ cho nên mình lấy thùng ủ phân này mình bón làm mẫu nha các bạn. Trước khi lấy bón cho cây thì mình sẽ khuấy lên. Mình múc ra, còn với bình 5 lít thì mình sẽ nghiêng và mình rót ra. Liều lượng là 50 ml, mình pha với 10 lít nước. Mình dùng cái cốc đo ml hoặc các bạn mua cái ống tiêm để các bạn đo lượng phân cần sử dụng. Các bạn lưu ý là mình bón vào lúc chiều mát nha các bạn. Mỗi tuần mình bón từ 1 đến 2 lần. Củ cải trắng này các bạn, được bón loại phân này cây phát triển rất tốt. Còn các bạn dùng bình phun để phun cho cây thì các bạn phải lọc ra để tránh làm ngạt vòi phun. Mình dùng cái rây, sau đó mình lót thêm một miếng khăn hoặc một miếng vải để lọc. Mình pha 10 ml với 1 lít nước.
Với các loại rau cải có lá mỏng như xà lách thì sáng sớm hôm sau các bạn nên tưới nước lại để tránh cháy lá.